Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay cho các bạn. Hôm nay mình tiếp tục mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nam. Thì bạn nam này sinh năm 1994. Hiện nay bạn ấy 28 tuổi và bạn ấy đang ở nước ngoài du học ở nước ngoài. Thì trước khi xét vào những cái đường chỉ chính của bạn ấy thì mình xét qua về cái tính cách của bạn này một tí. Thì bạn này có cái bàn tay hình chữ nhật đây. Đó, là người sắc bén, nhạy cảm, giỏi tưởng tượng, có thể giao lưu dễ dàng với tất cả mọi người, mọi tính cách nhờ vào cái sự cởi mở của mình. Nhưng cái sâu thẳm ở trong cái nội tâm lại không thật sự mở lòng với bất kỳ ai. Người này có thể dễ dàng cho ai đó lời khuyên nhưng lại khó có thể tự mình thực hiện nó cho bản thân. Đầu các ngón tay hình bầu dục này, các bạn cũng đã biết rồi đó. Thì đầu các ngón tay hình bầu dục thì nói về bạn có sức sống, có lòng tiến thủ, tính độc lập và có tính sáng tạo. Nhược điểm ở đây là ngón cái khá là ngắn đây nha. Đây, nó không có đạt đủ cái độ chuẩn 10 cho nên nó còn kém rất là xa. Đó, thì chủ ở đây là bạn ý chí yếu, thiếu cái sự nghị lực, thiếu sự nhẫn nại, đôi khi tiêu cực, không lạc quan và rất là dễ xử sự theo cảm tính. Ngón trỏ quá ngắn đây và nó còn không có thẳng và nó còn nghiêng về cái ngón giữa này nữa này. Thì thể hiện ở đây là bạn không có cái năng lực lãnh đạo, thiếu tự tin, không cầu tiến, thiếu cái tinh thần trách nhiệm. Nếu mà cái ngón trỏ này mà nó thấp hơn quá nhiều so với cái ngón áp út này thì về hậu vận bạn rất là khó có thể giữ được cái sự nghiệp mà bạn đã cất công gây dựng đó. Ngoài ra cái ngón này mà nó nhỏ mà nó còn thấp thì cũng có thể nói là trong những cái sự việc quyết định thì bạn rất là dễ bị lay động. Nghĩa là bạn quyết định xong nhưng mà người này nói vô, người kia nói ra, cái là bạn sẽ dễ bị lung lay cái quyết định của bản thân mình Từ cái ngón trỏ mà nó thấp quá nó cũng không tốt, ngón cái nó cũng vậy Ngón áp út nè, ngón áp út mà nó đủ cái độ dài tiêu chuẩn thì bạn giỏi xã giao, quan hệ xã hội tốt, có khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ tốt, dám làm, thích mạo hiểm. Ở đây ngón áp út còn dài chỗ đây, nó cao hơn rất là nhiều so với cái ngón trỏ. Thì thể hiện bạn khá là tham công tiếc việc, cố gắng làm thật nhiều, chưa xong việc thì chưa có dám nghỉ ngơi. Có thể quên ăn quên ngủ vì công việc nhưng dễ đạt được cái thành công Ai mà có cái ngón áp út này nó cao hơn nhiều so với cái ngón trỏ này thì thể hiện người ta có cái năng khiếu về nghệ thuật bẩm sinh và người ta rất là dễ đạt được cái thành công trong công việc, nhưng mà về cái hậu vận của người ta lại khó mà giữ được cái sự nghiệp mà người ta đã gầy dựng lên nha. Đó. Ngón út đây, ngón út gần đạt với tiêu chuẩn, chỉ thấp hơn chút xíu thôi. Đó. Thì thể hiện bạn sống chan hòa, tốt bụng nhưng hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể. Nên đối với những cái người mà mình mới quen thì họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Bạn đặt kỳ vọng rất cao vào những cái người mà bạn tin tưởng, nhưng khi không được đáp ứng thì bạn sẽ không giấu nổi cái sự thất vọng của mình. Bạn biết cách quan tâm chăm sóc người khác, trung thực nhưng đôi khi bướng bỉnh, nhiều khi cực kỳ cứng đầu và không biết phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì nồng nàn sôi nổi và bạn sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương. Cái này là những cái đôi nét về những cái tính cách của bạn ấy ở trong cái tướng tay của bạn ấy trước nha. Thì mình xét trước về cái sự nghiệp và cái tài lộc của bạn đi, tại vì hiện nay là bạn ấy đang du học ở nước ngoài nên mình sẽ xét về cái sự nghiệp và cái tài lộc cho bạn ấy trước. Ở đây thì bạn có cái đường chí đạo bằng phẳng, phần đuôi kết thúc ở gò hỏa tinh Đây. Đấy. Đường chí đạo mà có cái phần đuôi kết thúc ở cái
gò hỏa tinh này này thì cho thấy cái tư tưởng khớp với cái thực tế. Với lại á, bạn giống như cái tính của bạn nó là ngay thẳng á, giống như là mình có gì thì mình nói đấy á. Đôi khi á, thì sẽ làm mất lòng nha. Tại vì ở đây là cái gò hỏa tinh của bạn này nó cũng khá là cao này. Chủ cái tính của bạn khá là nóng, mà bạn còn thẳng tính nữa thì sẽ rất là dễ làm mất lòng. Đấy. Cái này thì bạn cũng phải cố gắng thay đổi cái bản thân mình một tí thì nó mới tốt cho trong cái sự nghiệp của bạn nhé. Đó. Ở đây thì cái đường chí đạo mà nó hướng về cái gò hỏa tinh, nó ngoài nói tính cách ra thì nó còn nói về là cái tư tưởng của bạn đó là nó khớp với thực tế. Bạn ít khi nào mà có những cái sự tưởng tượng nó xa vời quá. Làm việc thì mau lẹ và tư tưởng thì tập trung. Đoạn đầu đường trí tuệ mà trùng với cái đường sinh đạo khá là dài đây nha. Đấy, nó trùng nguyên cái đây. Đó, đoạn đầu khá là dài như vậy á, thì thể hiện đó là trong công việc hoặc là trong cái việc học chẳng hạn, thì bạn suy nghĩ khá là lâu, tính toán rất là kỹ, suy đi đắn đo lại quá là nhiều, và bạn không có được cái sự quyết đoán ha. Ở đây ngay nhưng mà mình nói cái tướng tay rồi, tại vì ở đây là cái ngón cái của bạn nó khá là thấp ạ. Đó. Và thể hiện là bạn là một người không có quyết đoán, không có dứt khoát được ha, trong tất cả mọi vấn đề luôn, chứ không phải là trong cả công việc không. Ở đây là bạn có cái đường vận mệnh xuất phát từ giữa lòng bàn tay. Đây. Đây là đường vận mệnh của bạn này. Bạn có thể thấy ha, ban đầu nó khá là tốt. Đây, xong rồi bắt đầu là về sau á, bắt đầu là nó có cái dấu là nó hơi mờ đi. Đó. Nó có nha, nhưng mà nó hơi mờ đi. Mình đã kiểm tra các hình khác của bạn đấy rồi. Sau đó này nó lại lên tiếp tục. Nhưng mà ở đây là nó có cái xu hướng nó không có ổn định. Phải về mé sau này này. Đấy, sau này này bạn mới có những cái sự khởi sắc hơn. Vậy ngoài 40 mấy 50 rồi. Đấy, mới có sự khởi sắc hơn. Đây, còn cái đường màu xanh này là cái đường công danh của bạn ấy. Bạn ấy sẽ tự tạo được cho mình cái công danh được từ rất là sớm nha. Cái đường công danh này là thể hiện cái địa vị và cái sự thành công ở trong công việc được người khác công nhận đấy. Đó. Bạn ấy có hai đường công danh đi song song với nhau luôn. Nhưng mà càng về sau này thì nó cũng lại có xu hướng là nó mờ đi. Đó. Còn đây là cái đường tiền tài cũng như cái đường may mắn của bạn ấy nha. Đây, đấy. Có thể thấy bạn ấy làm ra tiền từ khá là sớm luôn á. Đó. Nhưng mà nó khá là thuận ở những cái trước năm 35 tuổi này. Sau 35 tuổi nó cũng có, nhưng mà nó đang rất là mờ. Nó chưa có rõ, nên bạn này phải cố gắng thật là nhiều vào. Đấy, nó vẫn có nha, nhưng mà nó chưa có hiện rõ lên thôi. Đó. Nhưng mà mình hy vọng rằng thì sau này thì bạn ấy sẽ hiện rõ lên để kiếm được khá là nhiều tiền nha. Đó. Nhưng mà ở ngoài đây này, đây là tiền của bạn ấy cũng có những cái xu hướng này. Nó đổ hết ra, nó đổ ra ngoài này. Có nghĩa là khi mà bạn ấy kiếm được nhiều tiền thì nó có xu hướng chạy ra ngoài khá là nhiều luôn. Đó ha. Đây này, có những cái sự cản trở. Những cái sự cản trở trong mình vẽ hết rồi, mình nói luôn một lần nha. Cửa tiền của bạn ấy đẩy ra ngoài khá là nhiều luôn á. Đây này.
Và về sau này cũng có xu hướng là đẩy ra ngoài này. Đó. Đó. Đây ha. Tiền này thì nó không có tốt bằng cái video hôm qua mà mình đăng lên á. Hôm qua mình đăng lên á, các bạn cũng thấy rồi đó. Ai mà có theo dõi thì cái cửa tiền của các bạn ngày hôm qua nó vào như thác đổ vậy đó. Đó. Còn ở đây á, là đây các bạn cũng thấy rõ này, ngay trong cái thời điểm mà cái đường vận mệnh của bạn ấy nó bị mờ đứt đoạn này thì cũng là cái thời điểm cái đường vận may của bạn ấy mờ hẳn đi. Như cái đường công danh này của bạn ấy cũng vậy nè. Cái này mình chỉ vẽ vô thêm thôi chứ những thực tế là nó cũng mờ hẳn đi đó. Đó. Rồi ha. Thì ở đây bạn có cái đường vận mệnh mà xuất phát ở giữa lòng bàn tay đi lên á, thì đây này. Thì bạn ấy sẽ có một cái công việc chính bắt đầu từ khoảng những là năm 24, 25 tuổi. Cái đường vận mệnh này là nó bao gồm cả cái sự nghiệp lúc còn đang làm và cả cái vấn đề về học tập đấy nha các bạn. Đó. Quan trọng là mình chia cái mốc thời gian ra sau này để xem là bạn ấy sẽ gặp khó khăn ở trong những cái thời điểm nào mà thôi. Đó. Từ 24, 25 thì bạn bắt đầu cái sự nghiệp chính của bạn và bạn làm liên tục đến 34. Vào các năm 25, 26, 27, 32, 33, 34 thì sẽ có những cái sự trở ngại hoặc là thay đổi ở trong công việc ha. Những cái đường cắt qua này này. Độ tuổi 34, 35 thì bạn có thêm khoảng chừng 3 công việc phụ, tuy nhiên nó khá là mờ đây này. Đây nó còn một cái nữa mà mình chưa có vẽ đây này. Các bạn có thấy cái đường mờ mờ này không? Cái đường mà nó có mà mờ quá thì chứng tỏ cái sự thu nhập của nó cũng không có đáng kể nha. Đó. Do là ba cái đường này nó khá là mờ thì ba cái công việc này nó cũng không có tốt và khá là bấp bênh. Công việc trước năm 35 tuổi rất là thuận. Do đường vận may của bạn khá là đều đây nè ha, bạn kiếm được cái nhiều cái khoản thu nhập. Đó. Sau năm 35 tuổi do công việc này khả năng là bạn ngừng đây này. Đó. Nên cái nguồn tài lộc của bạn cũng ít theo. Đây, đấy. Sau 45 tuổi thì sẽ khá hơn nhưng cũng không tốt và nhiều như trước 35 tuổi ha. Đây này. Sau cái giai đoạn 45 tuổi này bạn ấy vẫn có đây. Đây, nhưng mà khi nào mà những cái đường mà vận may này của bạn, đường tiền tài của bạn ấy này mà nó phải là hiện thật rõ lên. Đó. Đó. Còn những cái này là mình đang vẽ vô để cho mọi người thấy nha, nhưng thực tế thì nó vẫn đang khá là mờ nhưng mà nó có. Đó. Nên ở đây mình khuyên bạn ấy là nếu mà khoảng chừng 34, 35 tuổi á, mà bạn đang có ý định ngừng cái công việc này thì nên suy xét lại nha. Đó. Cái công việc này nó rất là khá này, nó mang lại cho bạn cái công danh cũng như là những cái vận may này. Đó. Vào các năm 26, 28, 32, 39 thì dễ xảy ra thất thoát tiền bạc. Đó. Đây, bạn ấy sẽ có một cái chuỗi 26, 28, 32, 39. Đó. Ở cái độ tuổi 29, 30 đây này, đấy là bạn ấy đã tự tạo được cho mình những cái thành công nhất định ở trong sự nghiệp rồi đấy. Đây là cái đường này, đây là cái đường và được người khác công nhận đó. Đó. Tuy nhiên do cái đường này nó khá là mờ nên mình khuyên bạn là cũng phải cố gắng thật nhiều ha, không tự mãn vào hoặc là kiêu ngạo với bản thân mình nha. Đó, nên mình còn phải cố gắng nỗ lực thật là nhiều vào. Và ở đây là mình cũng thấy bạn có những cái đường đi xa, xuất ngoại thì được quý nhân giúp đỡ ha. Đây, đường đi xa xuất ngoại thì mình sẽ màu khác nha. Đây. Đây. Bạn ở đây mình thấy bạn được khá là nhiều quý nhân người ta giúp đỡ này. Đấy. Rất là nhiều quý nhân người ta sẽ giúp đỡ cho bạn. Đấy. Tuy nhiên rất là nhiều cái sự mà nó thoát tài ra ngoài này.
Về cái hôn nhân và tình duyên của bạn á, thì ở đây là mình thấy bạn là có cái đường tâm đạo á, khá là nhiều những cái đường tạp loạn, thể hiện cái tâm tư tình cảm nó không có được chín chắn đây ha. Đó. Đây cái đường này thì các bạn sẽ thấy khoảng này nó bị cắt nha, nhưng mà đấy nó không có phải là cắt nha. Đây để mình lấy cho các bạn xem cái tay khác đây. Cái khoản này là nó chỉ bị mờ đi này. Đấy. Đây bạn có thể thấy cái đường của bạn đấy này, nó bị rất là nhiều những cái đường tạp loạn nó cắt qua này. Đấy, chứng tỏ rằng cái tâm tư tình cảm của bạn ấy nó không có được ổn định đâu, hay thay đổi. Đây ngay đầu bạn ấy cũng có những cái hình đây này, thì thể hiện bạn ấy ra ngoài, bạn ấy dễ được những cái người ta yêu mến, người ta giúp đỡ ha. Và nó cũng thể hiện cái sự đào hoa của bản thân đó. Đó. Ở đoạn cuối này này, đây nó lại còn có những cái đường hướng xuống như vậy đây này. Đấy. Chủ là bạn này rất là dễ bị cái tình cảm nó chi phối nha. Đó. Giai đoạn từ 17 cho đến 29 thì đoạn tình cảm của bạn nó khá là bấp bênh, không ổn định, sẽ xảy ra cái sự chia ly, xa cách và đau khổ. Đây chính là cái đoạn mà mình nói này. Đấy, nó bị cắt ngay đây, nó tạo thành một cái khoảng cách như vậy ha. Đó, thì dễ thể hiện cái sự chia ly, đau khổ. Sau đó từ 42 đến 45 thì tính khí của bạn nó lại thất thường, nóng giận vô cỡ. Đây, những cái đường mà nó cắt qua như vậy này. Đây, những cái đường nó cắt qua như vậy này, nhỏ các bạn có thể ý không? Đó, thì thường là thể hiện cái tính tình của mình lúc đấy là mình nóng giận vô cỡ và nó không có ổn định. Và những cái đường mà nhỏ mà nó cắt qua như vậy này cũng thể hiện là trong cái giai đoạn đó là bạn tập trung cho vào cái công việc của bản thân mình á. Đó. Giai đoạn 49-50 thì đường tình cảm nó lại đứt đoạn. Đây nha. Mở lại cái hình này để thấy đây. Bạn có thấy đây này, đây là 49-50 này. Cái đường này nó chia làm hai đường luôn không? Đấy. Đây. Nó kéo đến đây. Nó đứt hẳn ra, nó đứt này. Đó. Thấy rõ không? Đó. Thì điều này nó cũng thể hiện cho cái sự chia ly, xa cách và buồn phiền nha. Vào các năm 17, 30, 31, 34, 42, 45 và 49, 50 thì rất là dễ xảy ra những chuyện sóng gió ở trong tình cảm ha. Như lúc nãy mình có đã phân tích cái đường tâm đạo của bạn này vậy đó. Thì cái tay bạn này rất là dễ đổ vỡ ở trong hôn nhân nha. Nó là rất là cao luôn á. Nếu bạn không cố gắng dung hòa và khống chế cái cảm xúc của bản thân á, thì rất là dễ xảy ra cái đổ vỡ, đặc biệt là ở trong cái giai đoạn 17-29, lúc mà xa nhau đây này. Đó. Ở đây mình thấy bạn có đến 5 đường hôn nhân. Này. Như mình có nói lúc nãy ha, bạn này cái đầu bạn này thể hiện bạn này rất khá là đào hoa luôn á. Đây. 1 2 3, đường này dài nhất này, 4 5 này. Đấy, đoạn đầu của bạn ấy là nhiều cái nhánh như vậy này, thể hiện là bạn ấy rất là đào hoa luôn á. Đó. 3 đường rõ nét, 2 đường mờ. Người có nhiều đường hôn nhân thì cũng thể hiện rằng là người có nhiều cái người bạn khác giới. 3 đường kết hôn dưới cái độ tuổi 25, một đường từ 26 đến 28 và một đường ngoài 35. Đó, nên mà như mình nhắc lại một lần nữa, nếu bạn không cố gắng
để vượt qua được những cái sóng gió và những cái cám dỗ ở ngoài xã hội thì bạn rất là dễ hôn nhân đổ vỡ nha. Trong cuộc đời không phải một lần mà phải là 2 đến 3 lần là bình thường. Tại vì ở đây mình trên cái đường tâm đạo của bạn nó khá nhiều là cái đường nó cắt này, nó không có dính liền với nhau đó. Chưa kể là tính của bạn nó khá là nóng, tâm tính thì non trẻ, vô tâm nữa. Nên nếu bạn không cố gắng thật nhiều thì khó mà giữ trọn vẹn cuộc hôn nhân cho bản thân mình. Về sức khỏe cũng như da đạo thì ở đây bạn có cái bản chỉ đậm nhưng mà nó lại nhòe, da khô, chai sần. Nhìn bề ngoài khách quan đánh giá thì có vẻ là khỏe mạnh, nhưng bên trong thì tiềm ẩn các bệnh ở bên trong cơ thể. Đường chí đạo và tâm đạo giao nhau thành hình chữ A. Đây này, để mình mở cái đây, hình này thì sẽ rõ hơn nhé. Đây, đoạn này có bệnh về đường hô hấp này, và đặc biệt là các vấn đề liên quan tới phổi nha. Bạn này sau này bị phổi sẽ càng ngày càng nặng. Ở đây cái tay bạn này là nó đóng khá là nhiều những cái hình thoi ở ngay gò nguyệt, mà gò nguyệt là thể hiện cho chức năng hệ hô hấp này, đường phổi này. Đấy, rất nhiều luôn. Tay này còn đỡ nha, mình đã ngó qua cái bàn tay phải của bạn này đây. Đây các bạn có thể thấy này, đấy, nguyên cái khu này chằng chịt cái hình thoi luôn. Sau này cái chức năng phổi của bạn ấy sẽ rất là kém và nó sẽ càng ngày nó sẽ càng nặng. Cái này bạn này phải năng chú ý đi kiểm tra cái phổi của mình nha. Rất là nhiều luôn á. Năng phổi rất là kém. Ngay gò địa thì đóng các đường vân tảo lớn là dấu hiệu liên quan đến thận và tiết niệu. Đây. Các đường vân này, nó chuẩn bị nó hình thành các đường vân lớn này. Đấy. Và khi nó hình thành hẳn là nó sẽ bệnh nó sẽ hình thành trong cơ thể nha. Đó. Ngay sát đường sinh đạo đang chuẩn bị xuất hiện các vân quả chám mờ thì chú ý thêm dùm mình các bệnh về xương khớp liên quan đến eo, đầu gối phải. Nhiều đường nhắn tua rua chạy rũ xuống là dấu hiệu liên quan về vấn đề đường ruột nữa đây này. Đây, mình cái hình này các bạn sẽ xem thấy dễ hơn. Đây, rất là nhiều những cái đường rãnh tua rua như vậy này. Đấy, thể hiện chức năng cái đường ruột của bạn này nó không có tốt này. Đấy, đây này. Còn có liên quan đến vấn đề dạ dày nữa này. Đó. Chuẩn bị đóng những cái hình vân quả chám này là cũng thể hiện cái vấn đề mà eo với xương hông á, mình có nói bạn rồi. Ngoài ra ở đây thì bạn còn có những cái đường mà mình đây là đường phóng túng này. Đó. Ngoài vấn đề thất thoát tiền bạc ra thì cái đường này nó đang còn chạy thành những cái đường phóng túng á. Mà đường phóng túng thì các bạn cũng biết rồi ha, đường phóng túng mà nó xuất hiện khi mà cái trạng thái sức khỏe nó không ổn định này, hoặc là dễ gặp tai họa bất ngờ, hoặc là đam mê một cái điều gì đó dẫn đến cái tổn hại sức khỏe ha. Và ở đây trong đời bạn thì bạn sẽ phải trải qua đây những cái nạn hoặc là những cái trở ngại đây. Trước năm 10 tuổi ấy, thì là đây từ 5 cho đến 5 này, 7 này, 10 này,
10, 11 này. Đó. Mình vẽ cho nó dễ. 14, 15, 16, 21, khá là dài nhé. 24, 26, 29, 30, 31, 35, 38, 42, 43, 45, 46, 49, 50, 51, 54, 55. Đây 50 đấy. Đó. 54. Ở đây bạn khá là nhiều những cái nạn và những cái trở ngại luôn nha. Đặc biệt lưu ý các nạn là 45, 46 đây này. Nạn khá là nặng bắn ra này. Đó. 45, 46, 49, 51, 54, 55 khá là nặng nha. Và ảnh hưởng đến thân mạng. Nếu như ở trong cái giai đoạn này này, đấy, mà nó không có cái tang đỡ thì nó sẽ đánh trực tiếp lên thân mạng của bạn. Nên bạn phải hết sức lưu ý giúp mình nha. Và bắt đầu từ cái giai đoạn mà 55 tuổi trở xuống á. Đây này. Thì cái đường sinh đạo của bạn ngay chỗ đoạn này này. Đấy. Nó bờ hẳn, thậm chí là nó bị đứt đoạn luôn. Thì cũng thể hiện cái sức khỏe nó xuống dốc trầm trọng. Hoặc là xảy ra một cái biến cố khá là lớn nha. Tuy rằng ở đây mình thấy bạn có một cái đường ngọc trụ này. Nó bao lại rồi. Đấy. Nhưng mà cái vấn đề mà xảy ra biến cố là điều chắc chắn nha bạn. Đây. Nó bao lại từ cái lúc mà bạn sẽ bị này, bị cái nạn mạnh này. Từ cái năm 50 tuổi đổ xuống đó, đó là nó sẽ bao lại cho bạn đấy. Nhưng mà mình không được chủ quan nhé, mình phải hết sức là cẩn thận. Thì ở đây mình chỉ khuyên bạn là cố gắng hành thiện, phóng sanh, tích đức cho bản thân thật nhiều để khi mà nạn nó ứng thì mình có thể vượt qua. Vào các năm 40, 44, 49, 53 thì dễ xảy ra chuyện buồn của trong gia đạo. Đây. Đó. Bạn thấy cái giai đoạn này này, đấy, cái nạn nó bắn ra rất là nặng luôn. Này, nếu mà nó không có cái tang nha. Đó. Thì cái này nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp lên cái thân mạng của bạn nha. Đấy. Các bạn cũng thấy là bắt đầu từ cái giai đoạn bắn nạn ra này là cái đường sinh đạo của bạn ấy này. Đấy, nó mờ hẳn luôn nha. Thì ở đây bạn có cái ngón giữa này khá là thẳng này. Ngón giữa mà nó khá là thẳng thì thể hiện là bạn khá vô tâm, thờ ơ và bi quan đối với những cái người xung quanh của mình á, đặc biệt là đối với người thân của mình. Ngón trỏ kề vào ngón giữa thì thể hiện bạn nhận được cái sự quan tâm, yêu thương từ gia đình ruột thịt. Ngón áp út tuy hướng về ngón giữa đây. Đấy. Đó, nhưng mà nó lại không kề hẳn vào thì thể hiện rằng cái người bạn đời này của bạn này rất quan tâm và luôn hướng về bạn, nhưng mà hai bạn nó sẽ có cái khoảng cách địa lý và đôi khi nó sẽ còn không có đầm điệu về trong tâm hồn ha. Đó. Ngón út to, ngắn hơn tiêu chuẩn thì con cái sức khỏe tốt, có cược quải. Tuy nhiên cái ngón này này, đấy, nó cũng có một cái khe hở nhỏ nhỏ với cái ngón áp út thì chủ là bạn cũng sẽ có cái khoảng cách về địa lý đối với con. Đó, hoặc là không thời gian chăm con chẳng hạn thì tình cảm hai ba con nó sẽ chưa được khăng khít. Tuy nhiên cái lóng thứ ba này của cái ngón út nó to lên như vậy á, thì hậu vận bạn sẽ có nhờ con về vấn đề vật chất nha. Đó. Còn như ở đây mình vẫn thấy là có khoảng cách địa lý với con này. Với lại ở đây là mình thấy cái nhẫn này nó không có tốt nha. Đây. Bạn có thể đổi một cái nhẫn khác cho nó rộng hơn chẳng hạn, mà nó mỏng đi. Tại vì cái ngón áp út này này,
nó tượng trưng cho người vợ ha. Khi đeo cái nhẫn này mình đang cảm thấy nó chật quá, nó gồ lên này. Đó. Khi mà cái ngón đốt này mà nó gồ lên quá đây thì nó sẽ làm cho hai cái ngón giữa và cái ngón út này nó sẽ có cái khoảng cách nha. Càng lâu thì cái này mà nó gồ hẳn lên rồi mà nó không xuống được nữa thì chắc chắn là nó sẽ không có tốt về vấn đề mặt phong thủy gia đạo nha. Đó. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của bạn á, thì mình thấy nó chưa có được tốt ở bất cứ phương diện nào, đặc biệt là vấn đề tình cảm và trắc trở trong cuộc đời. Đó. Còn cái công việc của bạn á, thì giống như lúc nãy mình có nói, nếu khoảng chừng hiện nay thì mình thấy nó đang rất là khá tốt và thuận này. Nếu mà sau 34, 35 tuổi mà bạn đã nghe được cái bài luận của mình á, thì mình mong rằng bạn sẽ có cái suy nghĩ lại về cái hướng đi của bản thân ha. Có thể tiếp tục làm cái công việc này 34, 35 tuổi mà đừng có chuyển hướng sang cái công việc khác, thì nhiều khi sẽ tự đánh mất đi cái cơ hội của chính mình. Và mình tin rằng chỉ cần mà bạn biết cách thay đổi này, hành thiện, phóng sanh, tu tập thêm nhiều, thì trong tương lai tâm ứng với tay thì chỉ tay nó sẽ tốt dần lên ha. Ở trên đây là những cái đường tài vận của bạn mình thấy nó cũng đã hiện mờ rồi. Đó, nên mình tin rằng chỉ cần bạn cố gắng những cái đường này mà nó hiện đậm ra lên nữa thì cái tài lộc của bạn rất là khá vào những cái độ tuổi về hậu vận. Đó. Còn mình xin nhắc lại một lần nữa là phải hết sức lưu ý cái nạn từ 49 đến 51 tuổi, và đặc biệt là sau 50 tuổi rất là nặng nha. Thì nếu không có tăng gia thì nó sẽ đánh trực tiếp lên thân mạng của bạn. Nên hãy cố gắng hành thiện tích đức và năng kêu cầu gia tiên để gia tiên độ mệnh cho mình cái khoảng thời gian này. Đó. Thì một lần nữa chúc bạn luôn may mắn và thành công. Video của mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.